Trọng Sinh trở về ngày chọn vợ qua hộp mù, dưới ánh mắt kinh ngạc của ông nội. Mở ra chiếc hộp của kẻ thù không đội trời chung. Chỉ vì kiếp trước, tôi không do dự, chọn Bạch Nguyệt Quang mà tôi đã ngưỡng mộ từ lâu. Liễu Như Yên dốc hết tài lực để giúp cô ấy giải quyết khủng hoảng. Nhưng cô ấy lại biến mất sau khi khủng hoảng được giải quyết. Cho đến 10 năm sau, khi tôi nằm trên giường bệnh hấp hối, nhìn thấy người vợ đã mất tích nhiều năm, đang mang bụng bầu 8 tháng, được con trai quản gia ôm eo đến trước giường tôi. Trang Bất Phàm, anh không nên chọn tôi. Nếu không phải vì anh, tôi và Sở Sinh đã không phải sống những ngày tháng lén lút thế này. Bây giờ anh chết rồi, chúng tôi cuối cùng cũng được giải thoát. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt, rồi lại tôi đã trở về ngày chọn vợ. Bất Phàm, nếu cháu thật sự thích con bé Như Yên, ông sẽ làm chủ cho cháu. Giọng nói quen thuộc khiến tôi phản xạ có điều kiện mà từ chối. Ông nội, cháu không thích cô ấy. Tôi liếc nhìn những chiếc hộp mù trên bàn, tránh hộp của Liễu Như Yên, nghiến răng chỉ vào cái thứ ba. Chỉ đến chọn cái này đi ạ. Mở ra thấy rõ 3 chữ lớn. Giang Trường Tinh. Tôi tối sầm mặt mũi người. Phụ nữ này đúng là khắc tinh của tôi. Nói là oan gia cũng không ngoa. Hồi nhỏ gần như là cô ta gây chuyện ở phía trước, tôi ở phía sau gánh tội thay kiếp trước. Sau khi tôi và Liễu Như Yên kết hôn, liền nghe nói cô ta đã ra nước ngoài. Chắc chắn chưa? Chắc rồi. Bước ra khỏi văn phòng, 3 người trên sofa đồng loạt nhìn về phía tôi. Lên tiếng đầu tiên là Hạ Nhiên, nhìn Bất Phàm với vẻ mặt thoải mái, chắc là đã chọn được người mình thích rồi. Vừa nói cô ấy vừa đầy ẩn ý nhìn về phía Như Yên. Liễu Như Yên liếc tôi một cái, mặt lạnh như tiền trừng mắt nhìn tôi, căng thẳng thấy rõ. Trái lại là Giang Trường Tinh từ đầu đến cuối, lười biếng quét sạch hoa quả trên bàn, vẻ không liên quan đến mình, nói dù sao cũng không thể. Với cái tính của cậu, Bất Phàm không tránh cậu là may rồi. Lúc này Liễu Như Yên đột nhiên đứng dậy nhìn tôi. Trang Bất Phàm, anh nghĩ một tờ hôn ước là có thể trói buộc tôi sao? Đừng có mơ, tôi có người mình thích rồi. Nhưng đó không phải là anh. Dù anh có được người của tôi, cũng không có được trái tim của tôi. Trong lòng tôi có một suy đoán, đây là đến cả diễn cũng không thèm diễn nữa. Rồi nóng lòng muốn phủi sạch quan hệ với tôi. Tôi không để lại dấu vết. Nhìn Giang Trường Tinh đang bóc quýt, sứ mệnh gia tộc không phải là thứ chúng ta có thể quyết định. Còn về chuyện tình cảm càng không đáng để nhắc tới. Muốn biết tôi chọn ai? 3 ngày sau đến buổi đấu giá, tôi sẽ đích thân phát thiên đăng cho cô ấy. Nói xong tôi liền quay người rời đi. Nhưng đột nhiên lại bị người ta gọi lại. Trang Bất Phàm, đợi đã. Tôi quay đầu lại chỉ thấy sắc mặt Liễu Như Yên căng thẳng do dự một lúc mới mở lời. Tôi biết mình không trốn được, nhưng tôi có một điều kiện. Cái gì? Tôi còn tưởng mình nghe nhầm. Tôi còn chưa công bố, cô đã cho rằng tôi chắc chắn sẽ chọn cô. Ngoài tôi ra anh còn có thể chọn ai? Chỉ cần anh đồng ý với tôi, chỉ kết hôn không đăng ký, tôi sẽ suy nghĩ việc gả cho anh. Lúc này, cô ta vậy mà còn muốn giữ danh phận cho Sở Sinh. Quả nhiên trong mắt cô ta, hôn nhân chỉ là trò đùa. Yên tâm, tôi sẽ không bám lấy anh đâu. Anh muốn đăng ký kết hôn với ai thì cứ với người đó. Ý gì đây? Tôi không thèm để ý nữa. Vừa quay người thì thấy một người đàn ông luống cuống va phải tôi, nước sôi bỏng, giấy tạt hết lên người tôi. Tôi không nhịn được hít một hơi khí lạnh. Không đợi tôi lên tiếng, Sở Sinh lại đột nhiên nắm chặt lấy tay bị bỏng của tôi. Xin lỗi cậu chủ, đều tại tôi hậu đậu. Xin cậu đừng đuổi việc tôi thật sự rất cần công việc bán thời gian này. Tôi hất tay hắn ra không nhịn được cau mày. Sở Sinh là con trai độc nhất của quản gia, để học piano, đã làm thêm kiếm tiền trong thời gian này, nhưng lần nào cũng gây ra đủ loại tai nạn trước mặt tôi. Liễu Như Yên không ít lần vì hắn mà lạnh nhạt oán trách tôi, rằng tôi cố ý giao việc nặng cho chèn ép hắn. Thấy hắn ôm tay ngã ngồi trên đất, Liễu Như Yên đau lòng đỡ hắn dậy, rồi nhìn tôi với ánh mắt thêm vài phần chán ghét. Trang Bất Phàm, Sở Sinh cũng không phải cố ý đến mức phải ra tay nặng như vậy. Sao anh thật quá cậy quyền ức hiếp người rồi đấy. Tôi tức đến bật cười. Hắn cố tình va vào tôi tạt cả người tôi nước sôi. Tôi còn chưa nói gì hắn đã cắn ngược lại một phát. Hơn nữa vết đỏ trên cổ tay Sở Sinh, biết đâu là do chính hắn tự trà ra. Lần này tôi không thể chịu đựng tên trà xanh này thêm nữa. Không làm được thì cút. Nhà tôi không nuôi phế vật. Anh đừng có quá đáng. Tôi cảnh cáo anh có thể ép tôi gả cho anh, nhưng sẽ không bao giờ có được trái tim của tôi. Nói cho anh biết Sở Sinh chính là tốt hơn anh. Tôi chính là thích cậu ấy. Vậy thì cô cũng cút đi. Liễu Như Yên bị tôi quát cho ngẩn người. Anh bảo tôi cút, được lắm. Tôi đợi anh đến cầu xin tôi. Sở Sinh chúng ta đi. Liễu Như Yên trực tiếp đưa người về nhà, còn lập riêng phòng đàn cho Sở Sinh, để chuẩn bị cho cuộc thi piano. Ngày hôm đó, nhà hát lớn có rất nhiều khách, tôi cũng được mời đến. Chị Như Yên đối xử với anh Sinh tốt thật. Anh Sinh nhất định sẽ dành giải nhất tặng cho chị, không phụ lòng chị. Chưa bước vào, giọng nói ngọt ngấy đã vang lên từ sau bức màn. Nhìn qua chỉ thấy Liễu Như Yên, ánh mắt đầy thâm tình chỉnh cà vạt cho Sở Sinh. Hai người không hề né tránh, gần như dính sát vào nhau. Cậu chủ cậu đừng hiểu lầm, chị chỉ thấy anh Sinh hậu đậu, đến cả thắt cà vạt cũng không xong nên mới giúp tôi. Thấy tôi đến, Sở Sinh lập tức sợ hãi cúi đầu, ra vẻ như tôi thường xuyên bắt nạt hắn. Trang Bất Phàm không kiếm chuyện với Sở Sinh thì anh sẽ chết à? Tôi đã nói gì sao? Tôi lạnh lùng ngẩng đầu. Sở Sinh đột nhiên run rẩy, nặn ra 2 giọt nước mắt đi đến. Tôi biết cậu chủ không tin tôi, chỉ xin cậu chủ đừng ép chị trở về làm việc. Chị ấy không thích, tôi sẽ chăm sóc tốt cho chị. Nghe vậy Liễu Như Yên bừng tỉnh. Trang Bất Phàm, tôi sẽ không về cùng anh đâu. Anh chết tâm đi. Tôi cười lạnh, họ nghĩ tôi muốn ép cô ta về nhưng phải để họ thất vọng rồi. Tôi đi lướt qua 2 người từ từ ngồi xuống kề giám khảo. 2 người có tốt hay không chẳng liên quan đến tôi cũng sẽ không bắt cô về. Giả vờ rộng lượng cái gì? Trong lòng anh chắc đã sớm ghen điên rồi chứ gì. Sau đó Liễu Như Yên đắc ý đi cùng Sở Sinh đến phòng trưng bày. Trang Bất Phàm, người đằng sau kia không phải là vị hôn thê của cậu sao? Sao lại đi gần thí sinh dự thi thế? Một người bạn trong ban giám khảo kinh ngạc hỏi. Không phải nữa rồi, lão Vu bảo tôi để ý cậu chấm điểm đấy. Tập trung xem thi đi. Đến lượt Sở Sinh, đàn piano có vấn đề. Tôi dẫn người lên chỉnh lại. 2 người họ vẫn nhìn nhau như trốn không người. Chị ơi, em căng thẳng quá. Đừng sợ, chị sẽ luôn ở bên em. Chỉ cần em quay đầu lại sẽ luôn nhìn thấy chị.
Tôi ép mình làm như không có chuyện gì, bước xuống sân khấu. Khi phía sau chuyển đến một trận hỗn loạn, thấy Sở Sinh suýt bị người ta dùng kéo đâm trúng. Giây tiếp theo tôi bị cô ta đẩy ra trước mặt Sở Sinh để đỡ một nhát. Liễu Như Yên sau khi đẩy tôi ra, không thèm nhìn lấy một cái chạy thẳng đến chỗ Sở Sinh, đang sợ đến ngay người mà khóc. Còn tôi lại bị người ta kề dao vào cổ uy hiếp, lại gần nữa tôi sẽ giết nó. Người phụ nữ đã điên rồi, vẻ mặt lúc thì hoảng loạn lúc thì cười, mũi dao đâm vào da thịt, đau đến mức tôi gần như không thở nổi. Tôi mắt đỏ ngầu gầm lên, Liễu Như Yên, báo cảnh sát. Liễu Như Yên hoảng loạn lấy điện thoại ra. Ngay lúc tôi thở phào nhẹ nhõm, lại thấy cô ta gọi người khiêng đi. Sở Sinh đang sợ đến mức không đi nổi, mau đỡ một tay. Sở Sinh không sao rồi, có chị ở đây, bây giờ đưa em đi gặp bác sĩ. Cho đến lúc rời đi cũng không nhìn tôi một cái. Tôi không thể tin nổi nhìn cảnh tượng này, thấy người phụ nữ giơ kéo lên đâm mạnh xuống. Tôi nhắm mắt lại. Rất lâu sau, cơn đau trong tưởng tượng không ập đến. Mở mắt ra thì phát hiện người phụ nữ đã bị cảnh sát khống chế, mà tay của Giang Trường Tinh vẫn đang nhỏ máu. Nhưng cô ấy chỉ tùy tiện lau vài cái, rồi lo lắng bắt đầu kiểm tra vết thương của tôi. Có sao không? Tôi sửa người, trong lòng dấy lên một tia ấm áp. Tôi chưa từng nghĩ người cứu mình lại là cô ấy. Rõ ràng cô ấy không thích nghe biểu diễn piano. Trang Bất Phàm, cho đến khi bụng dưới chuyển đến cơn đau, tôi mới hít một hơi khí lạnh. Không sao, rất nhanh tôi được đưa đến bệnh viện xử lý vết thương. Trong phòng bệnh, Liễu Như Yên mặc kệ bác sĩ khuyên can, tức giận xông vào. Trang Bất Phàm, anh thật quá độc ác. Vì để ép tôi trở về mà lại tìm người ra tay. Độc ác với Sở Sinh, đừng tưởng như vậy là tôi sẽ thỏa hiệp. Nói chuyện phải dùng não, tôi mới là người bị hại. Cô ta xử người, lúc này để ý đến eo và cổ tôi vẫn còn quấn băng gạc. Giây tiếp theo, đầu kia video chuyển đến tiếng Sở Sinh đau đớn. Liễu Như Yên lo lắng thấy rõ ngẩng đầu lên. Giọng điệu lập tức chuyển xuống, anh da dày thịt béo chút vết thương nhỏ. Bây giờ không phải không sao rồi sao? Cùng tôi đi xin lỗi, vì anh mà bị hoảng sợ. Bây giờ tâm trạng không ổn định, cô nằm mơ đi. Đừng quên buổi đấu giá ngày mai. Nếu tôi không đi xem cô thắp thiên đăng cho ai. Cô ta đi rồi. Một bóng người từ sau tấm bình phong bước ra, mở miệng lại toàn là giọng trêu chọc. Cãi nhau à? Thật không hiểu cậu thích cô ta ở điểm nào. Giang Trường Tinh tiện tay đặt hộp giữ nhiệt lên đầu giường. À phải rồi, bên trong là canh cá mẹ tớ hầm. Chỉ lần này thôi, tiểu thư đây không có rảnh. Ngày nào cũng đến thăm cái tên cuồng bị ngược đãi như cậu. Ai nói tôi cuồng bị ngược đãi? Tôi không thích cô ta. Vậy cậu thích ai? Tôi xử người bị câu hỏi của cô ấy làm choáng váng. Định mở lời, cô ấy đã chập một tiếng rồi đứng dậy. Thôi được rồi, không trêu cậu nữa. Ngày mai tớ sẽ đến. Nhiều nhất là mang canh cá cho cậu thêm một lần nữa. Thôi nói xong cô ấy nhanh chóng rời khỏi phòng bệnh. Tôi nhìn bộ dạng vội vàng của cô ấy, mỉm cười nhìn bình canh cá trên bàn. Thì ra là do chính tay cô ấy nấu. Một cô gái phóng khoáng như vậy đã thề cả đời không vào bếp, vậy mà lại nấu canh cho mình. Tại buổi đấu giá, trên tủ trưng bày một bộ vương miện đá quý duy nhất, không chỉ tượng trưng cho sự xa hoa mà còn là quyền lực tuyệt đối của phu nhân nhà họ Trang tương lai. Không ít người xì xào bàn tán, tuyệt quá đi mất. Nghe nói Trang thiếu gia tuyên bố sẽ thắp thiên đăng cho phu nhân tương lai, không biết là ai có thể diễn lớn như vậy. Con có thể là ai được? Đại tiểu thư nhà họ Liễu chứ. Ai mà không biết Trang thiếu gia thích cô ấy. Ngày hôm qua, Trang thiếu gia còn vì cô Như Yên mà bị thương đấy. Vậy những người khác chẳng phải là không có cơ hội rồi sao? Nhưng tôi thấy cô Hạ cũng không tệ. Còn có vị kia của nhà họ Giang, chỉ tiếc là tính cách hơi nóng này. Các tiếng bàn tán nổi lên không ngớt. Sắc mặt Liễu Như Yên lại càng lúc càng khó coi. Ngược lại Hạ Nghiên bình tĩnh ngồi xuống. Con kéo Giang Trường Tinh đang thất thần. Nhìn gì vậy? Không có gì. Cô ấy thu lại tại tấm mắt có vẻ hơi thất vọng. Rất nhanh, đến giờ đấu giá, tôi cầm đèn lồng trong tay, không vội không gấp bước lên sân khấu. Trong ánh mắt phấn khích của mọi người, từ từ giơ tay lên. Tất cả mọi người tại hiện trường đều nín thở tập trung. Chỉ có Liễu Như Yên là bấu chặt đầu ngón tay phên chung, lòng đầy lửa giận. Ngay khi họ chuẩn bị vỗ tay mở lời chúc mừng tôi, một bóng dáng quen thuộc cô đơn rời đi. Tôi hít một hơi thật sâu, cất cao giọng nói: Giang Trường Tinh, nếu cậu đi rồi thì thiên đăng của tôi biết khắc cho ai đây? Cả hội trường lập tức im phăng phắc. Liễu Như Yên thì không thể tin nổi nhìn tôi, còn Giang Trường Tinh thì đứng ngay tại chỗ, đôi môi đỏ hé mở, nửa ngày không nói nên lời. Cậu mà không nói gì là tôi tặng người khác đấy nhé. May mà Hạ Nghiên phản ứng trước tiên. Bất Phàm, có phải đầu cậu còn có vết thương ngầm nào khác không? Chắc chắn là thắp thiên đăng cho Trường Tinh à? Không phải Liễu Như Yên sao? Mà Giang Trường Tinh cuối cùng cũng hoàn hồn, kinh ngạc nhìn tôi đi thẳng về phía cô ấy. Tôi rất tỉnh táo và cũng rất chắc chắn, người tôi muốn chọn là cậu. Giang Trường Tinh, cậu nói thật chứ? Cô ấy vô thức hỏi lại, cố gắng che giấu sự phấn khích không thể kìm nén trong lòng. Thấy tôi gật đầu, tự tay đeo chiếc nhân đính hôn vừa vặn cho cô ấy. Cô ấy mới nở nụ cười phóng khoáng quen thuộc. Vậy thì tớ đồng ý, đồ đã đeo vào tay tớ rồi. Không có cơ hội cho cậu hối hận nữa đâu. Vốn dĩ cũng không định hối hận. Chúng tôi nhìn nhau cười, quay đầu lại thì bắt gặp khuôn mặt tái mét của Liễu Như Yên. Trang Bất Phàm dùng thủ đoạn thấp kém này để kích thích tôi. Có vui không? Tôi quay lại nhìn cô ta một cách mỉa mai. Cô thích tự mình đa tình đến vậy sao? Cô ta lộ vẻ xấu hổ, bị tôi làm cho nghẹn họng. Tôi đã nói với cô rồi, người tôi chọn không phải là cô. Từ trước đến nay đều là do tự cô không muốn tin. Nghe vậy Sở Sinh đột nhiên kích động nắm lấy tay cô ta. Tốt quá rồi. Chị không cần phải bị hôn ước gia tộc ràng buộc nữa rồi. Vậy chúng ta có phải? Tôi không có hứng thú xen tình trạng ý thiếp. Thấy tôi định đi, Liễu Như Yên lại đột ngột hất tay Sở Sinh ra đuổi theo. Trang Bất Phàm, anh nghĩ cho kỹ đi. Qua hôm nay, dù anh có đến tận nhà cầu xin tôi cũng sẽ không có ngày đó đâu. Nói xong, tôi nắm tay Giang Trường Tình tiếp tục hoàn thành nghi thức phát thiên đăng. Hôn lễ được ấn định sau 1 tuần. Trong thời gian đó, Giang Trường Tình như sợ tôi chạy mất ngày nào cũng đến canh chừng. Sau đó dứt khoát ở luôn phòng khách cạnh phòng tôi. Buổi tối nhân lúc tôi đi tắm, cô ấy đột nhiên chui vào chăn của tôi đứng hình ngay lập tức.
Giang Trường Tình, cậu uống rượu à? Cô ấy vật lộn một lúc rồi ồ một cái về phía tôi. Dựa vào nhát gan cũng phải. Khi đến tớ muốn hỏi cậu tại sao lại chọn tớ. Không được nói dối, tôi vừa định mở lời, cô ấy đã đưa tay bịt miệng tôi. Đừng còn nói mấy lời như cậu thích tớ, không thể nào, ai mà không biết. Trong Bất Phàm cậu thích Liễu Như Yên. Cậu chỉ là lấy tớ ra làm trò tiêu khiển phải không? Trước đây tớ bắt nạt cậu như vậy, cướp đồ ăn vặt của cậu hại cậu rơi xuống hồ. Suýt đến còn đánh nhau trước mặt cậu, làm sao cậu có thể thích tớ được chứ? Đánh nhau gì? Tôi nắm bắt được điểm mấu chốt. Trong đầu lại lóe lên hình ảnh hồi nhỏ. Liễu Như Yên đánh cậu ấm nhà họ Sở. Hoàn hồn lại tôi nhìn Giang Trường Tinh. Giang Trường Tinh có piêng. Ai cậu ở bên hồ phun nước? Đã từng cứu một đứa trẻ nghèo không? Cô ấy vùng vẫy ngồi dậy. Vẻ mặt không còn gì để luyến tiếc. Cậu của Nhiên đã thấy rồi. Hình tượng của tớ bị hủy hết rồi. Vừa nói vừa quay đầu ngã lại vào chăn ngủ thiếp đi. Tôi cười tự giễu. Thì ra, trước nay là tôi đã nhận nhầm người yêu sai người. May mà vẫn còn kịp. Ngay sáng hôm sau, tôi liền kéo Giang Trường Tinh đi chụp ảnh cưới. Vừa ra khỏi cửa đã gặp Liễu Như Yên và Sở Sinh. Liễu Như Yên đã nhìn Giang Trường Tinh bước ra từ nhà tôi, sắc mặt lập tức tối sầm. Sao cô ta lại ra từ nhà anh sao vậy? Ở trước nhà mình còn cần người ngoài như cô đồng ý sao? Nghe vậy sắc mặt Liễu Như Yên cảm thấy có. Đừng quên hai người vẫn chưa kết hôn. Tôi bây giờ vẫn là người trong danh sách vợ dự bị của nhà. Tôi liếc mắt nhìn Sở Sinh với vẻ mặt oan ức không nói được. Liễu Như Yên ngày cưới đã định rồi. Nếu hôm nay cô đến để chúc mừng thì tôi nhận, còn đến gây sự thì phiền cô đi ngay cho, đừng làm lỡ việc chúng tôi chụp ảnh cưới. Thấy tôi và Giang Trường Tinh lên xe, Liễu Như Yên đột nhiên lao ra chặn trước xe. Trang Bất Phàm, chuyện hôn nhân đại sự, vì đấy kích thích tôi mà tùy tiện cho anh sẽ hối hận đấy. Tôi hạ cửa sổ xe nhìn cô ta, ai nói tôi chọn bừa. Tôi nắm chặt tay Giang Trường Tinh giơ lên, tôi rất nghiêm túc, mong cô đừng đặt điều trước mặt vị hôn thê của tôi. Liễu Như Yên lập tức sốt ruột, viền mắt đỏ hoe, nhưng cô ta thường xuyên bắt nạt anh để anh gánh tội thay. Chuyện đó anh quên hết rồi sao? Đó chỉ là những trò nghịch ngợm hồi nhỏ. Hoàn toàn không phải chuyện gì to tát. Còn nữa, lần nào không phải là lúc tôi bị Liễu Như Yên hiểu lầm. Giang Trường Tinh mới đến gây sự với tôi. Tuy cách thức có hơi thô bạo, nhưng đúng là có hiệu quả. Thấy tôi im lặng, Liễu Như Yên tưởng tôi đã nghe lọt tai vẻ mặt vui mừng. Trang Bất Phàm, Giang Trường Tinh không hợp với anh. Có phải không? Hợp hay không, chúng tôi cũng không cần phải chứng minh cho cô xem. Nếu không có chuyện gì thì phiền cô tránh ra. Thấy tôi vội vã muốn đi, Liễu Như Yên cuối cùng không nhịn được mà gào lên. Vậy anh theo đuổi tôi lâu như vậy là cái gì? Lúc theo đuổi cô đương nhiên là thích. Không chọn cô chính là không thích nữa. Khó hiểu lắm sao? Liễu Như Yên như cô mong muốn tôi cho cô tự do rồi. Cô còn có gì không hài lòng, nhưng thấy cô ta nửa ngày không nói lời, tôi dứt khoát lùi xe rời đi từ hướng khác. Ai ngờ sau khi chụp ảnh cưới xong, cô ta vẫn ở ngoài biệt thự đợi tôi. Giang Trường Tinh bảo tôi về từ sân sau, còn cô ấy đậu xe ở cửa chính. Kết quả tôi vừa về đến nhà, quản gia đã vội vã chạy đến nói hai người họ cãi nhau rồi. Sau đó tôi vội chạy qua can ngăn. Lúc can ngăn, đồng hồ của tôi bị Liễu Như Yên giơ tay giật đứt, rơi xuống đất. Tôi hít một hơi khí lạnh, vô thức che đi vết sẹo chữ thập trên cổ tay. Ánh mắt Liễu Như Yên hơi rung động. Vết sẹo trên tay anh từ đâu mà có? Tôi liếc nhìn một cái, bị bọn buôn người chém. Không phải cô cũng ở đó sao? Sở Sinh bên cạnh ánh mắt lảng tránh, không dám nhìn vào mắt Liễu Như Yên. Chị, chúng ta đi trước đi. Liễu Như Yên lần đầu tiên lạnh mặt với hắn, nắm lấy tay Sở Sinh trà đi trà lại. Vết sẹo chữ thập tương tự lại bong ra một góc, bị dễ dàng lột ra. Sai rồi, tất cả đều sai rồi. Chị, đừng gọi tôi là chị, người cứu tôi vốn không phải là cậu. Cậu vẫn luôn lừa gạt tôi. Tôi buồn cười nhìn cảnh tượng này, đột nhiên hiểu ra điều gì đó. Thì ra năm đó tôi nghe lời Sở Sinh, đến nhà máy bỏ hoang cứu Liễu Như Yên. Sau đó bị thương ở cánh tay, cô ta luôn nghĩ người cứu mình là Sở Sinh. Thật đúng là tạo hóa trêu ngươi. Thấy vậy tôi đột nhiên mất hết hứng thú, nhặt đồng hồ lên chuẩn bị tiễn khách. Liễu Như Yên lại nắm chặt lấy tôi không buông. Bất Phàm, tại sao? Tại sao không nói cho tôi biết, hại tôi bị lừa nhiều năm như vậy. Nếu tôi biết năm đó người cứu tôi là anh, thì ngày mai người kết hôn với anh cũng sẽ là tôi. Lời nói của cô ta làm tất cả mọi người kinh ngạc. Sắc mặt Sở Sinh tái mét, nghiến răng nhìn tôi một cách độc ác. Tôi từ từ gỡ tay Liễu Như Yên ra. Cô biết thì đã sao? Có thể giảm bớt nỗi đau bị Sở Sinh tạt nước sôi sao? Hay là xóa đi vết sẹo bị kéo đâm? Liễu Như Yên, ngay từ khi cô lần này đến lần khác vì Sở Sinh mà không tin tôi, làm tổn thương tôi thì đã kết thúc rồi. Không phải, tôi biết có vài chuyện là tôi hiểu lầm anh. Nhưng lúc đó anh đúng là đã làm rất nhiều chuyện, cậy quyền ức hiếp người. Tôi chỉ là không muốn anh lạc lối. Tôi bị lời nói của cô ta chọc tức. Đã đến lúc này rồi, cô ta vậy mà vẫn cho rằng tôi đã bắt nạt Sở Sinh. Bất Phàm, hủy hôn lễ đi. Chúng ta làm lại từ đầu nhé. Cô ta cố chấp nhìn tôi lại lắc đầu. Tôi không thích cô, càng sẽ không kết hôn với cô. Nói xong mặc kệ Liễu Như Yên khóc lóc, tôi quay người rời đi. Chỉ là tôi không ngờ cô ta lại điên cuồng đến vậy. Ngày hôm sau hôn lễ đang tiến hành được một nửa, Liễu Như Yên đã mặc váy cưới, xông vào trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Bước trên thảm đỏ từ từ đi tới. Bất Phàm, anh thắng rồi. Tôi đồng ý quay về. Chúng ta kết hôn được không? Liễu Như Yên, cô có biết mình đang nói gì không? Cô ta cười cay đắng. Tôi biết anh vẫn còn giận tôi. Trước đây đều là lỗi của tôi. Là tôi nhìn người không rõ từ sai người. Mấy ngày nay tôi đã nghĩ rất lâu. Tôi yêu anh, không phải vì biết anh cứu tôi mới yêu, mà là đã sớm thích anh rồi. Chỉ là tôi yêu mà không tự biết đã làm tổn thương anh. Vậy nên hãy cho tôi thêm một cơ hội, để tôi bù đắp cho anh có được không? Tôi không đáp lời mà chỉ vô cảm nhìn cô ta.
Sở Sinh đâu? Cậu ta có biết hôm nay cô đến đây không? Thấy rõ vẻ mặt cô ta cứng đơ. Trong giây lát tôi mới bật cười thành tiếng. Tôi không phải là món đồ chơi để cô tùy ý sắp đặt. Gọi thì đến, đuổi thì đi. Liễu Như Yên, tình yêu của cô quá rẻ mạt và ích kỷ. Cô căn bản không xứng đáng để yêu. Không phải tôi thật sự biết sai rồi. Chỉ cần anh tin tôi, cho tôi thêm một cơ hội nữa. Tôi thề chúng ta sẽ sống rất hạnh phúc. Tôi bị cô ta kéo tay, thấy không giằng ra được đành phải nén sự mất kiên nhẫn. Nếu hạnh phúc mà cô nói chính là sau khi sẽ bỏ trốn cùng người khác, hại tôi ôm hận mà chết, thì không cần đâu. Khi nói câu này tôi cố ý hạ thấp giọng. Tôi biết cô ta nghe hiểu. Giây tiếp theo đã thấy Liễu Như Yên không thể tin nổi. Nhìn tôi, thì ra anh cũng trọng sinh. Thảo nào, cô ta toàn thân run rẩy, không ngừng lảo đảo lừa lại như sắp ngã quỵ. Cho đến khi hôn lễ kết thúc, cô ta cũng không xuất hiện nữa. Chỉ nhờ người đưa cho tôi một tờ giấy. Trên đó chỉ có 3 chữ: xin lỗi anh. Ngược lại Sở Sinh lại tìm thấy tôi ở tầng 3 khách sạn, chất vấn tôi tại sao cứ dây dưa không dứt với Như Yên. Anh đã kết hôn rồi. Còn gửi tin nhắn mập mờ cho bạn gái tôi, bảo cô ấy đến dự hôn lễ. Sao lại vô liêm sỉ như vậy? Tôi không hiểu. Nhìn hắn, cậu có bằng chứng không? Nếu không có tôi có thể kiện cậu tội phỉ báng. Sở Sinh bị lời nói của tôi làm cho giây tiếp theo liền giơ tay, muốn đẩy tôi từ sân thượng tầng 3 xuống. Chết đi, nếu không phải vì mày, chị làm sao có thể đuổi tao ra khỏi nhà họ Liễu? Bây giờ tao không còn gì cả, còn bị người ta chỉ trỏ. Đều tại mày. Trong lúc giằng co, tôi nắm chặt lấy cổ áo hắn. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Giang Trường Tinh dẫn người xông lên giữ lấy tôi. Cùng lúc đó, một bóng người khác đột nhiên từ bên cạnh lao tới. Mọi người đều chưa kịp phản ứng, đã nghe thấy tiếng cơ thể rơi xuống đất ở tầng 1. Liễu Như Yên và Sở Sinh lập tức được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Bệnh viện nói Sở Sinh bị điên rồi, trong miệng cứ lẩm bẩm gì đó, rằng hắn và Liễu Như Yên đã bỏ trốn. Còn có một đứa con. Về phía Liễu Như Yên, bị gãy 10 cái xương sườn đang hấp hối. Muốn gặp tôi một lần cuối. Tôi nhìn Giang Trường Tinh, cô ấy nhún vai cười. Tớ là người nhỏ nhen thế sao? Đi xem đi. Kết thúc một lần cho xong. Vào phòng bệnh, thấy tôi đến. Cô ta kích động muốn mở lời, nhưng vì đang đeo máy thở nên không nói được. Chỉ có thể nhìn tôi mà lặng lẽ rơi nước mắt. Sau đó bác sĩ đến tháo mặt nạ của cô ta ra. Cô ta lập tức ngẩng đầu nhìn tôi. Xin lỗi anh, tôi cứ thế im lặng nhìn cô ta không nói gì. Cô ta bắt đầu tự mình hồi tưởng ở nhà máy bỏ hoang. Tôi vẫn luôn nhớ chàng trai cứu tôi, trên tay có một vết sẹo chữ thập. Trong lòng nghĩ nhất định phải tìm được anh ấy, làm cô dâu của anh ấy để báo đáp. Sau đó nghe nói tôi được chọn làm vợ của người thừa kế nhà họ Trang. Ứng cử viên, lúc đầu tôi rất phản kháng, vì trong lòng tôi đã có người khác. Nhưng thấy anh đối xử với tôi tốt như vậy, chuyện gì cũng nghĩ đến tôi đầu tiên, quan tâm tôi thầm nghĩ nếu không tìm được chàng trai đó, ở bên anh cũng không tệ. Nhưng một hôm Sở Sinh xuất hiện. Lúc ngao tôi đã thấy vết sẹo chữ thập trên cổ tay cậu ta. Những ký ức sắp phai mờ lại ùa về. Tôi bắt đầu đối xử tốt với cậu ta một cách liều mạng, nhất là khi biết thân thế cậu ta đáng thương, liền muốn giúp đỡ. Bất phàm, tôi biết là tôi đã lơ là cảm nhận của anh, đã làm tổn thương anh. Đúng vậy, anh đã bất chấp tất cả. Làm sao có thể là người cậy quyền ức hiếp người khác được? Anh đã giải thích như vậy rồi, nhưng tôi lại không tin anh. Vậy nên tôi không cầu xin anh tha thứ, chỉ muốn nói với anh rằng nếu còn có kiếp sau, tôi nhất định sẽ đối xử tốt với anh. Lúc này máy đo nhịp tim vang lên tiếng báo động. Nhìn bác sĩ đeo lại mặt nạ thở cho cô ta, tôi lặng lẽ rời khỏi phòng bệnh. Trên đường đi, Giang Trường Tinh có vẻ im lặng lạ thường, không cả khía tôi như thường ngày, khiến tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Sao vậy? Cho đến khi ngồi trên xe, cô ấy ôm cổ tôi, viền mắt hơi đỏ. Trong Bất Phàm, tớ đã đi tìm Sở Sinh. Cậu tìm hắn làm gì? Tớ có một giấc mơ kỳ lạ, hoàn toàn khớp với những lời điên rồ của hắn, nên đã đi tìm hắn để xác nhận. Trong xe rơi vào im lặng một lúc lâu sau, tôi hít một hơi thật sâu, vẫn là kể lại toàn bộ mọi chuyện cho cô ấy nghe. Nói xong tôi nhìn chằm chằm vào cô ấy, không nhìn được mở lời cậu. Giang Trường Tinh giơ tay vỗ tôi một cái. Trang Bất Phàm, mắt nhìn người kiếp trước của cậu thật tệ, vậy mà hại tiểu thư đây vì cậu mà phải đi xa xứ. Tôi bị cô ấy đánh cho ngơ ngác, sơ mặt ớt lộ ra vẻ tủi thân. Cậu lại bắt nạt tớ. Giang Trường Tinh, cậu cứ đợi đấy. Cứ như vậy chúng tôi náo loạn hết năm này qua năm khác, nhưng tình cảm lại càng đánh càng sâu đậm.